chín rồi. Lâu lâu thử mồi xúc thử dính hiệu quả ghê luôn, chưa được 5 phút luôn. Đây là táo cảo vàng mà sao nó trắng trắng vậy? Không hiểu luôn. Con kia là đầu bạc nha các bạn, kia táo cảo đầu bạc, con này táo cảo vàng. Mình không hiểu luôn, con này nó già hay sao? Có lông nữa nè. Chỉ dặn đại ca khu này hay gì nè. Gãi rồi đây, không có cầm máy được luôn. Cái này nó già dữ rồi mọi người. Chưa? Rồi thấy cái lông đuôi nè. Con kia nó cũng vàng vàng chứ đâu mà con này nó bạc trắng luôn. Chưa? Tiếp tục đi. Đi lên. Dính rồi mọi người. Đấy, không. Nhiều quá. Hai con rồi. Nghe không? Ôi. Táo cảo đầu bạc mà dính con nghệ, hai con nghệ luôn nha. Cái con kia nó trắng hơn con này nhiều, không hiểu luôn, kia nó già quá gì. Hai con thả nó vô đây luôn cho nó kêu. Có hai con thôi mình thả luôn mọi người. Ăn Tết mình không có thần nữa, thần nó qua ăn thức ăn nó mới sống, mình thả cho nó một Tết luôn. Ơi này, con này già nha. Ai ai tiếp con này nó mập lên. Ai nha, đi. Rồi thôi, cảm ơn mọi người đã xem video.